nghệ sĩ bày tỏ tiếc thương thầy đệ Nam Hùng, cha ruột của nghệ sĩ cải lương Thanh Thanh Tanh. Nhiều bạn bè, đồng nghiệp, các thế hệ diễn viên sân khấu cải lương cũng như các lĩnh vực khác bày tỏ sự tiếc thương khi hay tin nghệ sĩ Nam Hùng, người đóng vai thầy đệ nổi tiếng trong vở Ngao Sỏ Hến qua đời. Nghệ sĩ nhân dân Lệ Thủy, anh luôn là người tử tế, hay tin anh qua đời đột ngột đã thực sự bàng hoàng. Trong sự nghiệp nghệ thuật và cả cuộc sống đời thường, anh luôn là người tử tế. Khi nhận diễn bất cứ vai gì, anh chuẩn bị đạo cụ trang phục cho mình rất chu đáo. Ngoài đời, sự chăm chút đó càng được biểu hiện qua mỗi lần gặp gỡ đồng nghiệp, đến sàn tập hay nơi hội họp. Lúc nào cũng áo sơ mi quần tây mang dài chỉnh tề nghiêm túc. Tôi có quá nhiều kỷ niệm để nhớ về anh khi tôi và anh Minh Vương thực hiện chương trình sân khấu vàng nhằm xây dựng nhà tình thương. Anh em đã tích cực tham gia, xin thắp nén hương tiễn biệt nghệ sĩ ưu tú Nam Hùng. Thế hệ nghệ sĩ chúng tôi lần lượt ra đi, tôi tin anh vẫn sống mãi trong lòng khán giả mộ điệu. Nghệ sĩ nhân dân Minh Vương cởi sim y anh về với biển. Tôi thích nhất anh diễn trong vở Thuyền ra cửa biển, quay diễn như chính cuộc đời anh, hiên ngang trước phong ba. Anh luôn động viên, chia sẻ để anh chị em làm nghề thấy được điểm tựa quý giá trong nghệ thuật đi hát, đi diễn, thu âm hoặc quay video cải lương. Lúc nào anh cũng ngồi lặng lẽ trầm ngâm, nhưng hễ khơi chuyện, nhất là trăn trở về nghề, thì anh sẵn sàng tâm sự, đem những khó nhọc từng trải kể cho chúng tôi nghe, để sau mỗi câu chuyện là bài học đắt giá. Với tôi, mỗi lần gặp biến cố trong đời thì anh khuyên giải an ủi. Những năm mới vào nghề, anh là người đi trước, truyền lại những bài học kinh nghiệm cho đàn em. Anh sống có trách nhiệm với nghệ thuật, nên sự quan tâm của anh dành cho thế hệ diễn viên trẻ, đặc biệt là những bạn đóng vai phản diện rất sâu sắc. Anh không ngại phân tích, cũng không ngại nói về thất bại nhằm giúp diễn viên trẻ đóng vai kép đọc nhận ra giá trị. Hôm nay, cởi sim y anh về với biển, vẫn là một nghệ sĩ Nam Hùng hiên ngang trước những khó khăn đáng để anh em trong nghề nể phục.